Hello mọi người, kỳ nghỉ lễ năm nay thì tụi mình không có đi chơi xa mà tụi mình chỉ đi loanh quanh Sài Gòn thôi. Hôm nay thì tụi mình sẽ về Bình Dương, là quê của tụi mình. Chắc là tụi mình cũng sẽ đi một vài quán cà phê, sau đó thì sẽ ghé nhà của Thọ chơi. Hôm nay nghỉ lễ cho nên là đường tụi mình đi thì nó cũng không có đông lắm. Lúc đầu thì hôm nay tụi mình cũng dự định tính là đi coi diễu binh ở ngoài trung tâm quận nhất. Nhưng mà xong rồi coi mấy cái clip này kia á, thì thấy đông quá, sợ là không có chen được với lại là không có chỗ. Cho nên là cuối cùng là tụi mình quyết định là thôi sẽ ngồi coi livestream ở nhà. Trong plan là tụi mình tính đi ăn hủ tiếu trứng ở đây nè. Nhưng mà hình như bữa nay lễ cho nên là người ta đóng cửa rồi.
Tụi mình mới vừa mua 2 ly matcha ở Tokino Home. Bây giờ tụi mình sẽ uống thử. Của mình là cold whisk, còn của họ là matcha latte bình thường. Mình kêu loại MH1 cho nên rất là đậm trà, uống rất là ngon, với lại cũng không có bị ngọt quá. Sữa là sữa bò nên nó cũng béo béo. Có bạn nói sao? Ngon. Mà quán này là bạn của mình giới thiệu là quán matcha ngon nhất Bình Dương hiện tại luôn. Ngon thiệt. Đây là sân vườn nhà mình nha mọi người. Thì ở đây là có cái mận, mà cái mận này trái nó tí teo. Xong rồi bên hông sẽ là cây nhãn. Bây giờ nó mới ra trái nhỏ thôi. Xong mình sẽ tới 3 cây xoài. Đây cũng có nhiều trái chín rồi, ba mình bọc lại. Một chút tụi mình sẽ thử hái xoài. Ngoài đây là xả cái mít, hình như là mướp, nhưng mà cái này chắc nhiều quá ăn hết luôn nên hư rồi. Đây là có một cái vàng, chắc là một cái vàng mướp mới. Đểให้mình biết là mướp thì trồng ăn một mùa thôi, cái cây nó sẽ chết. Đây là trái mít trên cây mít. Cái cây nó lùm xủng rồi, mà hai cái trái nó là bự. Sắp tới mùa hè rồi cho nên là cũng nghe tiếng ve kêu. Mà nên cái xác ve á mọi người, là con ve nó sẽ chui từ dưới đất, nó chui lên đây xong nó hất, nó lột xác ra bay đi. Nhưng mà trái này nó hơi chín rồi đó. Nó sống hơn chút, nó ăn nó ngọt mà nó giòn. Bình thường thì 2 tuần mình sẽ về Bình Dương 1 lần. Ở Sài Gòn cũng đã 10 năm rồi, thật ra tụi mình cũng quen với cái sự tấp nập nhộn nhịp rồi. Nhưng mà khi mà có dịp về quê, về Bình Dương thì mình cảm thấy là nó nhẹ nhàng hơn. Mình sẽ nhìn thấy cây xanh nhiều hơn, khoảng không. Sân nhà mình, cái sân rất là rộng. Rồi có tiếng ve, rồi tiếng gà, tiếng chó, tiếng mèo, đủ thứ tiếng. Nó làm mình cảm giác nó nhẹ nhàng, yên bình hơn. Đó là lý do tại sao mà tụi mình cũng chọn cái căn mà ở Thảo Điền mà tụi mình đang ở. Thì nó có một khoảng sân rất là rộng rãi, nhiều cây xanh. Nhưng mà đang mùa hè cho nên đó là nó cũng hơi nóng nhẹ. Nhưng mà xung quanh nhà mình thì có cây cho nên nó cũng mát bớt.
mình mới vừa mua xong một cái khoai mì với nước cốt dừa với lại mỡ hành. Với lại ly này là ly chuối hấp cùng với nước dừa với lại đậu phộng. Thì bây giờ tụi mình sẽ ăn thử. Bây giờ tụi mình đang trên đường về lại Sài Gòn và hy vọng là nếu kịp thì tối nay tụi mình có thể xem được pháo hoa ở Thảo Điền luôn. Tụi mình mới vừa về nhà và tắm rửa một xíu thì tụi mình cũng mới vừa coi cái lễ diễu binh xong và nó rất là hoành tráng với lại hào hùng luôn. Sau khi xem diễu binh xong thì bây giờ tụi mình sẽ ra bờ sông Sài Gòn, ngay chỗ Landmark để mà chờ xem pháo hoa.
Tụi mình tính là ngồi uống nước xong rồi sẽ ngắm view bờ sông, ngắm pháo hoa. Nhưng mà cái chỗ tụi mình ngồi thì bắn pháo hoa xong là nó dính ngay cây luôn, cho nên là không có coi được. Bây giờ tụi mình đang tính là chạy lên cầu để xem. Sau khi chạy lên cầu thì cũng rất là đông luôn mọi người ơi. Thành ra là tụi mình bị kẹt xe trên đó luôn. Nhưng mà cũng là một trải nghiệm thú vị. Và đến đây cũng hết vlog của tụi mình rồi. Hẹn mọi người ở những vlog tiếp theo nhé. Bye bye.